Từ trên cao nhìn xuống, trái đất hiện lên như một viên ngọc xanh lấp lánh giữa khoảng không lạnh lẽo của vũ trụ. Giữa vô vàn hành tinh trơ trọi, nơi ánh sáng chỉ là phản chiếu đơn độc trên những mặt đá vô hồn, trái đất là điều khác biệt. Nó có khí quyển dịu nhẹ, có những đám mây trôi chậm rãi trên bầu trời xanh, có nước chảy, rừng cây, sinh vật và sự sống. Một hành tinh duy nhất mà ta biết, nơi mà sự sống không chỉ hiện diện mà còn bùng nổ, lan rộng, sinh sôi không ngừng trong hàng tỷ năm qua. Nhưng câu hỏi luôn khiến con người trăn trở là điều gì đã tạo ra và nuôi dưỡng sự sống ấy? Tại sao nơi này lại có thể là mái nhà của vô số loài sinh vật, từ con kiến bé nhỏ đến cá voi khổng lồ, từ vi khuẩn dưới đáy bùn cho đến những cánh chim lượn giữa không trung? Câu trả lời không nằm ở đâu xa. Tất cả bắt đầu từ một yếu tố tưởng như quen thuộc nhưng lại có sức mạnh định hình toàn bộ sinh quyển, môi trường sống. Môi trường, trong nghĩa sinh học, không chỉ là nơi trốn, không chỉ là vùng không gian xung quanh sinh vật. Đó là tổng hòa của tất cả những gì có thể ảnh hưởng đến sự tồn tại và phát triển của một sinh vật, dù là trực tiếp hay gián tiếp. Là ánh sáng mặt trời sưởi ấm mặt đất mỗi sớm mai, là dòng nước mát lành chảy dưới chân đồi, là không khí chúng ta hít thở, là đất nơi rễ cây cắm sâu tìm dưỡng chất, là cả những sinh vật khác đang sống cùng, cộng sinh, hoặc cạnh tranh, hoặc đối kháng. Với mỗi loài, môi trường chính là toàn bộ thế giới sống, nơi nó được sinh ra, lớn lên, đấu tranh và sinh sản. Nhưng sự sống trên trái đất không chỉ có một kiểu môi trường. Tùy thuộc vào vị trí địa lý, khí hậu, điều kiện tự nhiên mà các môi trường sống trở nên đa dạng và phân hóa rõ rệt. Từ vùng đồng cỏ mênh mông của châu Phi đến rừng mưa Amazon rậm rạp, từ đại dương sâu thẳm đến lớp đất dưới chân chúng ta, mỗi vùng không gian đó đều có những đặc điểm riêng biệt. Và mỗi loài sinh vật đều phải thích nghi với môi trường của chính mình để tồn tại. Trước hết, ta có thể nhắc đến môi trường trên cạn, môi trường sống phổ biến và quen thuộc nhất đối với con người. Đây là nơi có ánh sáng dồi dào, không khí chuyển động liên tục và sự biến thiên mạnh về nhiệt độ, độ ẩm. Những loài sống tại đây, từ hươu, nai, voi cho đến cây cỏ, hoa lá, đều đã tiến hóa để thích nghi với việc thiếu nước vào mùa khô, dư thừa ánh nắng vào mùa hè hay giá lạnh khắc nghiệt vào mùa đông. Những rễ cây cắm sâu xuống lòng đất để hút nước, lớp lông dày trên mình động vật giúp giữ nhiệt, cánh chim khỏe để di cư hàng ngàn km khi mùa thay đổi. Đó là những minh chứng rõ ràng nhất cho sự tương tác giữa sinh vật và môi trường sống. Bên cạnh môi trường trên cạn là môi trường nước, nơi sự sống bắt đầu từ thuở hồng hoang của trái đất. Trong các đại dương, hồ, sông và suối, sinh vật sống trong một không gian khác biệt, ánh sáng giảm dần theo độ sâu, áp suất gia tăng, nhiệt độ ổn định hơn và oxy thường ít hơn không khí. Để thích nghi, sinh vật dưới nước có mang để hô hấp, vây để bơi, cơ thể có thể phát quang trong bóng tối hoặc chịu được sức ép khủng khiếp ở đáy biển sâu. Cá, sứa, mực, tảo, san hô, cá voi, tất cả cùng chia sẻ một thế giới lặng thinh nhưng đầy biến động, nơi dòng hải lưu mang theo cả sự sống lẫn tử thần. Rồi đến môi trường trong đất, nơi không ánh sáng nhưng lại là một trong những nền tảng căn bản nhất của hệ sinh thái. Ẩn sâu dưới mặt đất, một thế giới khác đang vận hành không ngừng. Ở đó có giun đất miệt mài đào hang, vi khuẩn và nấm phân hủy xác sinh vật chết, làm giàu chất dinh dưỡng, tạo thành lớp mùn màu mỡ nuôi sống rừng cây phía trên. Môi trường trong đất tuy kín đáo, nhưng lại là mắt xích quan trọng trong chuỗi tái tạo tài nguyên của hành tinh. Và cuối cùng, có một loại môi trường kỳ lạ hơn cả. Môi trường sinh vật, tức là khi một sinh vật lại chính là nơi sống cho sinh vật khác. Đó có thể là vi khuẩn sống trong ruột người, giun sán ký sinh trong dạ dày động vật, hay vi khuẩn cố định đạm sống trong nốt rễ cây họ đậu. Mối quan hệ ở đây vô cùng đa dạng. Có loài gây hại, hút chất dinh dưỡng của vật chủ, có loài cộng sinh, mang lại lợi ích cho cả hai bên. Môi trường sinh vật là minh chứng rõ rệt cho thấy, trong tự nhiên, sự sống không tồn tại đơn độc mà luôn phụ thuộc, gắn bó và tương tác lẫn nhau. Chúng ta sẽ dễ dàng thấy, mỗi môi trường sống đều hình thành nên một kiểu sống riêng, một đặc điểm sinh học riêng biệt, và do đó, mỗi loài sinh vật đều trở thành kết quả của quá trình chọn lọc tự nhiên khắt khe giữa bản thân nó và môi trường mà nó sinh sống. Điều đặc biệt hơn cả là mối quan hệ giữa sinh vật và môi trường không phải là một chiều. Môi trường tạo điều kiện sống cho sinh vật, đúng, nhưng sinh vật cũng thay đổi môi trường theo cách này hay cách khác. Cây xanh hấp thụ khí carbonic, thải ra oxy, giữ đất, làm mát không khí. Vi khuẩn trong đất phân giải rác hữu cơ, giúp chu trình nitơ quay vòng. Động vật phân bố hạt giống, tạo nên các quần thể mới. Và con người, với bàn tay can thiệp của mình, đã thay đổi cả hành tinh, xây đập chắn sông, phá rừng, ô nhiễm không khí, cải tạo đồng bằng. Chúng ta đang làm môi trường thay đổi với tốc độ chưa từng có, và điều đó, tốt hay xấu, đều ảnh hưởng trở lại chính loài người. Trong bức tranh tổng thể của sự sống, môi trường và sinh vật như hai mặt của một đồng xu, gắn bó, tương tác và không thể tách rời. Môi trường sống quyết định sự tồn tại, và sự thích nghi của sinh vật cũng phản chiếu chính xác điều kiện của môi trường. Nơi nào mất đi môi trường phù hợp, nơi đó sẽ mất đi loài sống ở đó. Và ngược lại, bảo vệ sinh vật cũng chính là giữ gìn môi trường mà nó cần. Cuối cùng, một khái niệm cần hiểu rõ là sinh cảnh, phần cụ thể hơn của môi trường sống. Nếu môi trường là cả khu rừng, thì sinh cảnh có thể là một vòm lá, nơi chim làm tổ,
một gốc cây nơi nấm mọc lên, hay một vũng nước đọng nơi muỗi sinh sản. Sinh cảnh chính là nơi sinh vật sinh sống thực tế, nơi mà nó tìm thấy những điều kiện sống thiết yếu cho mình. Khi sinh cảnh bị phá hủy, dù môi trường chung vẫn còn, sinh vật cũng khó tồn tại. Vậy là từ một hành tinh đá đơn thuần, trái đất đã trở thành nơi chứa đựng những môi trường sống phong phú nhất vũ trụ mà con người từng biết đến. Mỗi loài sinh vật là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa để phù hợp với nơi mà nó sống. Và mỗi môi trường lại là bệ đỡ nuôi dưỡng sự sống ấy. Nhưng môi trường chỉ là bức nền. Sự sống không chỉ phụ thuộc vào không gian sống, mà còn chịu ảnh hưởng sâu sắc bởi những yếu tố đặc trưng hơn như ánh sáng, nhiệt độ, nước, độ ẩm, các loài xung quanh, kể cả chính con người. Những yếu tố ấy được gọi là nhân tố sinh thái. Và chính chúng mới là những người đạo diễn thầm lặng của toàn bộ vở kịch tự nhiên. Chúng ta sẽ tiếp tục khám phá chúng trong phần tiếp theo của hành trình. Nếu môi trường sống là sân khấu của vở kịch sự sống, thì nhân tố sinh thái chính là những đạo diễn thầm lặng luôn âm thầm định hướng hành vi, sự tồn tại và phát triển của các sinh vật trên trái đất. Chúng không hiện diện rõ ràng như một cánh rừng hay một con suối, nhưng lại có mặt ở khắp mọi nơi. Chính chúng là những lực đẩy hoặc rào cản, khiến sinh vật phải thay đổi, phải thích nghi và đôi khi phải tuyệt chủng. Nhân tố sinh thái là tất cả các yếu tố của môi trường, cả tự nhiên và do sinh vật khác tạo ra, có ảnh hưởng đến sự sống còn, sự sinh trưởng và phát triển của một loài. Có thể chia chúng thành hai nhóm lớn, nhân tố vô sinh và nhân tố hữu sinh. Dù đến từ đâu, mỗi nhân tố đều giữ một vai trò nhất định, và khi chúng thay đổi, cả thế giới sinh học cũng thay đổi theo. Hãy bắt đầu với nhóm nhân tố vô sinh, nhóm ảnh hưởng đến sinh vật từ thế giới vật chất không sống. Trong nhóm này, có những yếu tố quen thuộc đến mức ta tưởng như chẳng bao giờ chú ý đến: ánh sáng, nhiệt độ, nước, độ ẩm, không khí, đất, độ mặn, độ cao. Nhưng chính những yếu tố tưởng chừng tĩnh lặng ấy lại là ngôn ngữ của môi trường, ngôn ngữ mà sinh vật buộc phải học để tồn tại. Ánh sáng là một ví dụ tiêu biểu. Nó không chỉ đơn thuần là thứ chiếu sáng không gian. Với thực vật, ánh sáng là nguồn năng lượng chính cho quá trình quang hợp, nền tảng cho toàn bộ chuỗi thức ăn của sinh giới. Cây cối mọc vươn về phía ánh sáng, là hướng mặt trời, hoa nở theo nhịp chiếu sáng trong ngày. Ở những nơi rừng rậm, chỉ những loài cây thân cao mới vươn lên được tầng tán để giành ánh sáng. Còn những loài ở tầng thấp buộc phải chấp nhận ánh sáng yếu và tiến hóa để thích nghi với bóng râm. Nhiệt độ, dù vô hình, lại là ranh giới sống còn của nhiều loài. Có loài chỉ sống được ở vùng giá lạnh dưới 0 độ C, có loài chỉ tồn tại ở khí hậu nhiệt đới nóng ẩm. Cá sống ở vùng ôn đới, không thể sống nổi ở vùng biển xích đạo. Thực vật ở vùng nhiệt đới, nếu đem ra vùng núi cao lạnh giá sẽ nhanh chóng héo úa. Nhiệt độ chi phối tốc độ trao đổi chất, vòng đời, thậm chí cả chu kỳ sinh sản của nhiều loài. Nước, nguồn gốc của sự sống, lại càng là nhân tố thiết yếu. Từ đại dương cho đến giọt sương mai trên lá, nước có mặt trong mọi hoạt động sống. Những vùng có mưa nhiều hình thành nên rừng mưa xanh tốt quanh năm. Những vùng khô cằn lại chỉ tồn tại được những loài thực vật biết giữ nước như xương rồng, còn động vật thì ngủ đông, ngủ hè hoặc đào sâu xuống lòng đất để tránh khô hạn. Có thể nói, phân bố của sinh vật trên hành tinh này phần lớn tuân theo sự phân bố của nước, không khí, hay chính xác hơn là thành phần khí trong môi trường, đặc biệt là oxy và carbonic, cũng là nhân tố then chốt. Oxy duy trì hô hấp, carbonic phục vụ cho quang hợp. Khi không khí ô nhiễm hoặc thiếu oxy, như ở vùng đầm lầy, vùng cao, sinh vật phải có những cơ chế riêng, cá thở bằng măng phụ, người vùng núi có lượng hồng cầu cao hơn. Đất, bề mặt nuôi sống rừng cây, cũng là một nhân tố sinh thái. Đất càng giàu dinh dưỡng, sinh vật càng phong phú. Đất bạc màu, đất phèn, đất cát đều có cấu trúc khác nhau, giữ nước khác nhau và chứa vi sinh vật khác nhau, từ đó tạo ra các kiểu hệ sinh thái khác biệt. Rõ ràng, mỗi nhân tố vô sinh là một điều kiện, và sinh vật sống được hay không, mạnh mẽ hay yếu ớt, đều phụ thuộc vào giá trị cụ thể của các nhân tố đó. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại ở đây. Song song với nhân tố vô sinh, còn có một thế lực khác ảnh hưởng đến sinh vật, nhân tố hữu sinh, tức là chính những sinh vật khác trong cùng môi trường sống. Sinh vật không sống đơn độc. Trong cùng một khu rừng, cây cối cạnh tranh ánh sáng, nước và chất dinh dưỡng, động vật tranh mồi, chiếm lãnh thổ hoặc ăn lẫn nhau. Vi sinh vật sống cộng sinh, ký sinh hoặc gây bệnh. Sự hiện diện, số lượng và đặc điểm của những sinh vật xung quanh, từ thực vật, động vật cho đến vi sinh vật, đều góp phần vào việc tạo ra áp lực sinh thái. Ví dụ, trong một thảm cỏ, nếu loài hươu phát triển quá nhiều, cỏ sẽ bị ăn sạch, môi trường bị suy kiệt, và chính loài hươu sẽ dần suy giảm vì thiếu thức ăn. Khi đó, sự xuất hiện của loài ăn thịt như sói lại trở thành yếu tố cân bằng tự nhiên. Sói ăn bớt hươu, hươu giảm số lượng, cỏ có cơ hội phục hồi và vòng tuần hoàn tiếp tục vận hành. Đó là minh chứng rõ nét cho tác động của nhân tố hữu sinh đến cân bằng sinh thái. Ngay cả con người, với tất cả sự tiến bộ, cũng là một nhân tố hữu sinh, nhưng khác với các loài khác, tác động của con người lên sinh vật và môi trường lại cực kỳ mạnh mẽ. Chúng ta thay đổi cấu trúc đất, chất lượng nước, thành phần không khí, phá vỡ mối quan hệ cân bằng vốn có loài tuyệt chủng vì bị săn bắt,
có loài bị đẩy vào rừng sâu vì rừng bị chặt phá, có loài mới được đưa đến nơi lạ, gây mất cân bằng cho hệ sinh thái bản địa. Mọi hành động của con người đều để lại dấu ấn lên cả nhân tố hữu sinh lẫn vô sinh, và do đó ảnh hưởng trực tiếp đến tất cả sinh vật khác. Điều quan trọng cần hiểu là các nhân tố sinh thái không tồn tại riêng lẻ. Chúng tương tác, kết hợp, tạo nên bức tranh tổng thể phức tạp và không ngừng biến động. Một loài cây không chỉ chịu ảnh hưởng bởi ánh sáng, mà còn bởi nhiệt độ, độ ẩm, chất đất, sinh vật ăn lá, và cả con người hái lộc đầu xuân. Một thay đổi nhỏ trong một nhân tố, như biến đổi khí hậu khiến nhiệt độ tăng lên, cũng có thể kéo theo hàng loạt thay đổi liên hoàn ở các nhân tố còn lại. Từ đây, khái niệm ngưỡng chịu đựng hay còn gọi là giới hạn sinh thái bắt đầu hiện hình. Mỗi sinh vật chỉ có thể sống và phát triển trong một khoảng giá trị nhất định của từng nhân tố sinh thái. Ví dụ, cây cà chua chỉ phát triển tốt nhất ở nhiệt độ từ 25 đến 30 độ C, dưới 10 độ hoặc trên 40 độ. Cây ngừng phát triển, thậm chí chết. Với ánh sáng cũng vậy, nước cũng vậy. Điều này đồng nghĩa, nếu vượt ra khỏi giới hạn sinh thái, sinh vật không thể tồn tại. Sự hiện diện của vùng thuận lợi, nơi mà các điều kiện là tối ưu, và vùng chịu đựng, nơi sinh vật có thể tồn tại nhưng không phát triển tốt, cho thấy tính linh hoạt nhưng cũng giới hạn của mỗi loài. Và đây chính là điểm giao nhau giữa môi trường và sự thích nghi, một chủ đề sẽ tiếp nối trong phần kế tiếp. Vì thế, để hiểu được sự sống, ta không chỉ quan sát sinh vật, ta phải quan sát cả môi trường sống của nó, và hơn hết là những nhân tố sinh thái đã và đang âm thầm định hình toàn bộ tiến trình sống. Chúng là gió, là nước, là ánh nắng, là vi khuẩn, là đối thủ, là con người, là tất cả những yếu tố góp phần tạo ra sự đa dạng và cân bằng trong thiên nhiên. Trên hành tinh sống này, không có gì là ngẫu nhiên. Từng chiếc lá rơi, từng bầy chim di cư, từng cây cối trụ vững nơi sa mạc, tất cả đều phản ánh một sự lựa chọn vĩ đại của tự nhiên dưới sự chi phối của các nhân tố sinh thái. Nhưng sinh vật không chỉ bị động trước những yếu tố ấy, chúng học cách phản ứng, thích nghi và tiến hóa. Và trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng bước vào hành trình khám phá cơ chế thích nghi, cách mà sự sống vượt qua ranh giới của những giới hạn tưởng như không thể vượt qua. Trên hành tinh xanh này, không một sinh vật nào có thể tồn tại trong mọi điều kiện, dù là con vi khuẩn bền bỉ nhất hay cây cổ thụ to lớn nhất. Mỗi loài đều có một ngưỡng, một khoảng giá trị nhất định của các yếu tố môi trường mà chúng có thể chịu đựng. Chỉ trong khoảng đó, sự sống mới duy trì được. Và khái niệm ấy, giới hạn sinh thái, chính là đường ranh mong manh ngăn cách sự tồn tại với diệt vong. Giới hạn sinh thái là khoảng giá trị của một nhân tố sinh thái, như nhiệt độ, ánh sáng, độ ẩm, độ mặn. Trong đó sinh vật có thể tồn tại và phát triển bình thường. Vượt ra khỏi giới hạn này, sinh vật sẽ bị stress sinh lý, ngừng tăng trưởng, ngừng sinh sản hoặc thậm chí chết. Điều đó có nghĩa mỗi loài đều có một vùng sống an toàn, một khoảng không gian sinh học nhất định mà ngoài ra, sự sống là bất khả. Hãy hình dung cây cà chua, một loài thực vật quen thuộc trong vườn nhà. Cà chua phát triển tốt nhất trong khoảng nhiệt độ từ 25 đến 30 độ C. Đây gọi là vùng thuận lợi, nơi mọi hoạt động sống của cây đều diễn ra hiệu quả nhất: hô hấp, quang hợp, ra hoa, đậu quả. Nếu nhiệt độ giảm xuống khoảng 15 độ C hoặc tăng lên gần 35 độ C, cây vẫn sống, nhưng sinh trưởng chậm hơn, ít quả hơn, đó là vùng chịu đựng. Nhưng khi nhiệt độ xuống dưới 10 độ C hoặc vượt quá 40 độ C, cây bắt đầu héo, tế bào ngừng hoạt động, và cuối cùng là chết, vì vượt quá giới hạn sinh thái. Khái niệm này không chỉ áp dụng cho thực vật. Mọi loài, từ vi khuẩn cho đến thú lớn, đều có vùng giới hạn riêng. Cá nước ngọt không thể sống trong biển vì độ mặn vượt quá khả năng điều tiết của chúng. Chim sống ở vùng ôn đới sẽ chết rét nếu bị đưa đến vùng cực, nơi nhiệt độ luôn âm sâu. Cá voi sống ở đại dương không thể hô hấp dưới nước quá lâu nếu không trồi lên lấy oxy. Và ngược lại, những loài sâu dưới đáy biển sâu, nơi áp suất hàng trăm lần so với mặt nước, sẽ chết ngay khi bị kéo lên mặt biển, vì vượt khỏi áp lực mà cơ thể chúng đã quen thích nghi. Chính vì vậy, giới hạn sinh thái có ý nghĩa sống còn. Nó định hình vùng phân bố tự nhiên của từng loài. Một loài chỉ xuất hiện ở nơi mà các điều kiện sống nằm trong giới hạn mà nó có thể chịu đựng được. Đó là lý do vì sao cây thông chỉ mọc được ở vùng núi cao ôn đới, tại sao lúa chỉ sinh trưởng ở vùng đồng bằng ấm áp, và vì sao cá hồi cần nước lạnh để sinh sản. Khi một nhân tố thay đổi vượt khỏi ngưỡng chịu đựng, dù chỉ một chút, cũng có thể đẩy sinh vật đến bờ vực diệt vong. Một điều thú vị là không phải mọi sinh vật đều có giới hạn giống nhau. Có loài có biên độ sinh thái rộng, tức là khoảng giới hạn lớn, dễ thích nghi, như cỏ dại, gián, chuột. Chúng sống được ở nhiều nơi, chịu được nhiều điều kiện. Nhưng cũng có loài có biên độ hẹp, chỉ sống được ở nơi có điều kiện cực kỳ đặc thù, như cá nước sâu, san hô hay một số loài dương xỉ cổ đại. Và chính độ rộng hay hẹp của giới hạn sinh thái ấy quyết định tính linh hoạt hay tính nhạy cảm của loài đó với biến đổi môi trường. Những loài có giới hạn hẹp dễ tuyệt chủng hơn khi môi trường thay đổi, trong khi loài có giới hạn rộng thường thích nghi tốt hơn, tồn tại lâu hơn. Đây là lý do vì sao khi khí hậu biến đổi, nhiệt độ tăng lên, mực nước biển dâng cao hay lượng mưa thay đổi, một số loài bắt đầu biến mất trong khi những loài khác vẫn tiếp tục phát triển. Giới hạn sinh thái không chỉ là kiến thức sinh học,
mà còn là chìa khóa để dự đoán tương lai của đa dạng sinh học trong thế kỷ tới. Giới hạn sinh thái cũng tạo nên sự phân tầng và phân vùng trong hệ sinh thái. Ở rừng nhiệt đới chẳng hạn, các loài thực vật phân bố theo tầng cao, thấp tùy theo lượng ánh sáng. Ở biển khơi, sinh vật phân bố theo độ sâu tùy theo lượng oxy, áp suất và ánh sáng. Ở vùng đồi núi, từ chân núi đến đỉnh núi là sự thay đổi tuần tự các loài. Từ cỏ, bụi, rừng lá rộng đến rừng lá kim rồi cuối cùng là trơ trụi tuyết phủ. Tất cả những điều đó đều xuất phát từ giới hạn sinh thái mà mỗi loài sở hữu. Chúng ta, con người, cũng không nằm ngoài quy luật đó. Chúng ta cần không khí có nồng độ oxy ổn định, nhiệt độ môi trường xung quanh chỉ cần lệch đi vài độ là cơ thể đã phản ứng. Khi lên vùng cao, thiếu oxy khiến chúng ta chóng mặt. Khi vào vùng sa mạc, nắng gắt khiến cơ thể phải tiết nhiều mồ hôi để làm mát. Mọi phản ứng sinh lý trong cơ thể, dù vô thức, đều cho thấy ta đang sống trong những giới hạn nhất định. Hiểu được giới hạn sinh thái là hiểu được ranh giới của sự sống. Và khi nhân loại thay đổi môi trường sống bằng khai thác, đô thị hóa, ô nhiễm hay làm biến đổi khí hậu, thì ta cũng đang đẩy chính các sinh vật khác và cả chính mình tới gần rìa của giới hạn ấy. Trong những phần tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu khi bị đẩy tới giới hạn, sinh vật phản ứng ra sao, chúng thích nghi như thế nào với những thay đổi không ngừng của môi trường, và bằng cách nào mà sự sống vẫn tiếp tục tồn tại dù trong điều kiện khắc nghiệt nhất. Trong tự nhiên, không có gì là bất biến. Môi trường luôn thay đổi, theo mùa, theo thời gian, theo khí hậu, theo tác động của các loài sinh vật khác, và đặc biệt là theo con người. Sự thay đổi ấy có thể nhẹ nhàng như một cơn gió chuyển mùa, nhưng cũng có thể dữ dội như một trận hạn hán, cháy rừng hay đại hồng thủy. Trong dòng chảy không ngừng ấy, chỉ những sinh vật nào biết thích nghi mới có thể tồn tại và tiếp tục hành trình sống của mình. Thích nghi là khả năng điều chỉnh cấu trúc, chức năng hoặc hành vi của sinh vật để phù hợp với điều kiện môi trường sống. Nói cách khác, khi môi trường thay đổi, sinh vật không chờ đợi môi trường quay trở lại trạng thái cũ, chúng biến đổi từng chút một để tiếp tục sống sót. Và trong cuộc đua sinh tồn ấy, thích nghi chính là vũ khí mạnh mẽ nhất mà thiên nhiên trao cho mọi loài. Thích nghi không phải là điều gì huyền bí. Nó hiện diện trong mọi ngóc ngách của cuộc sống. Hãy nhìn vào loài xương rồng, biểu tượng của sự sống giữa sa mạc khô cằn. Không giống như cây cối bình thường, xương rồng có thân mọng nước, chứa đầy dịch thể để duy trì sự sống khi trời không mưa hàng tháng. Lá của nó biến thành gai, không phải để làm đẹp, mà để giảm bốc hơi và chống động vật ăn lá. Rễ của nó nông nhưng lan rộng, để hút từng giọt nước ít ỏi từ những cơn mưa hiếm hoi. Toàn bộ cơ thể xương rồng là một hệ thống tối ưu hóa cho sự sống nơi khắc nghiệt. Ở phía ngược lại, hãy quan sát cây dương sỉ mọc dưới tán rừng rậm, nơi ánh sáng mặt trời chỉ còn là vệt mờ loang lổ trên mặt đất. Dương sỉ có lá to, mỏng, màu xanh đậm để hấp thụ ánh sáng hiệu quả nhất. Những cây sống trong rừng âm u không cần mọc cao mà cần lan rộng, mở ra thật nhiều bề mặt quang hợp để tận dụng chút ánh sáng còn sót lại. Đó cũng là thích nghi, nhưng là với điều kiện thiếu sáng. Không chỉ thực vật, động vật cũng sở hữu những cơ chế thích nghi đa dạng không kém. Chim cánh cụt sống ở Nam Cực, có lớp mỡ dày dưới da để giữ nhiệt. Bộ lông của nó không chỉ chống nước mà còn giữ ấm cực tốt. Ngược lại, cáo sống ở sa mạc có tai rất to, không phải để nghe rỏi mà để tỏa nhiệt ra ngoài. Cá sống ở vùng cực có protein chống đông trong máu để ngăn cơ thể bị đóng băng. Và ngay cả loài người, khi sống ở vùng cao như Tây Tạng, dãy Andes, cũng tiến hóa để có lượng hồng cầu cao hơn bình thường, nhằm hấp thụ nhiều oxy hơn từ không khí loãng. Thích nghi có thể chia thành 3 dạng chính: thích nghi hình thái, thích nghi sinh lý và thích nghi hành vi. Thích nghi hình thái là sự thay đổi về cấu trúc cơ thể, như lông dày, gai nhọn, móng vuốt, cánh lớn, thân mọng nước. Nó thường dễ quan sát bằng mắt thường. Thích nghi sinh lý là những điều chỉnh bên trong cơ thể, như thay đổi tốc độ trao đổi chất, tiết chất chống đông, ngủ đông, tiết mồ hôi. Những thay đổi này thường âm thầm nhưng vô cùng hiệu quả. Thích nghi hành vi là những thay đổi trong cách sống, cách di chuyển, cách sinh sản, săn mồi hoặc tránh kẻ thù. Ví dụ như chim di cư tránh rét, thú hoang kiếm ăn vào ban đêm để tránh nóng, hoặc một số loài cá ngược dòng để sinh sản. Có một điều thú vị là thích nghi không xảy ra ngay lập tức. Nó là kết quả của hàng trăm, hàng ngàn thế hệ chịu đựng, biến đổi, chọn lọc và truyền lại gen thích hợp. Những cá thể không thích nghi kịp sẽ bị loại bỏ. Chỉ những cá thể sống sót, đủ mạnh để đối mặt với môi trường mới truyền đặc điểm ấy cho đời sau. Đó là quy luật tiến hóa, là logic lạnh lùng nhưng công bằng của thiên nhiên. Cũng chính vì thế mà mỗi loài đều là một bản hùng ca thích nghi. Cá voi từng là động vật sống trên cạn, nhưng vì theo mồi mà dần dần quay trở lại biển. Chi của chúng biến thành vây, mũi chuyển lên đỉnh đầu để thở, và thân dài ra như một khúc sông sống. Cây họ đậu từng là thực vật bình thường, nhưng vì đất nghèo nitơ mà tiến hóa để cộng sinh với vi khuẩn cố định đạm trong rễ. Loài người, từ một nhóm linh trưởng nhỏ bé, đã học cách chế tạo công cụ, dùng lửa, xây nhà, làm nông, mặc quần áo. Tất cả đều là những bước thích nghi mang tính cách mạng. Thích nghi cũng là lý do mà sự sống có thể tồn tại ở những nơi tưởng chừng không thể sống. Vi khuẩn vẫn tồn tại trong suối nước nóng sôi sục. Cá vẫn bơi trong những hồ nước mặn gấp 10 lần đại dương.
thực vật mọc giữa vách đá, sinh vật sống trong lớp băng vĩnh cửu. Tự nhiên không chối bỏ những vùng đất khắc nghiệt, mà ngược lại, luôn có một loài nào đó biết cách sống sót ở đó. Nhưng thích nghi cũng có giới hạn. Khi môi trường thay đổi quá nhanh hơn khả năng thích nghi tự nhiên, sinh vật sẽ không kịp phản ứng, chúng suy giảm, rồi biến mất. Đó là lý do tại sao biến đổi khí hậu, ô nhiễm, phá rừng và các hoạt động của con người đang khiến nhiều loài rơi vào tình trạng tuyệt chủng hàng loạt. Không phải vì chúng yếu, mà vì chúng không kịp thích nghi. Trong hành trình tiến hóa, thích nghi là tấm khiên bảo vệ sinh vật trước sự khắc nghiệt của môi trường. Nhưng khi môi trường bị bẻ cong quá nhanh, bị phá vỡ quá sâu, thì không một cơ chế sinh học nào có thể theo kịp. Và như vậy, thích nghi không chỉ là câu chuyện của bản năng, mà còn là lời nhắc nhở đối với chúng ta. Nếu con người không thay đổi, nếu chúng ta không thích nghi với chính hậu quả mình gây ra, thì không chỉ những loài khác biến mất, mà chúng ta cũng sẽ bước ra khỏi vùng thuận lợi sinh thái của chính mình. Từ những ngày đầu tiên của sự sống trên trái đất, môi trường chưa bao giờ là điều bất biến. Lục địa dịch chuyển, núi lửa phun trào, băng tan, biển dâng, khí hậu biến đổi. Ánh sáng mặt trời từng bị che khuất bởi bụi núi lửa trong nhiều năm liền. Đại dương từng tràn lên đồng bằng. Và những trận tuyệt chủng hàng loạt đã từng xảy ra, không chỉ một lần, mà ít nhất là 5 lần trong lịch sử hành tinh này. Và điều đặc biệt là, sự sống vẫn tiếp tục. Khi môi trường thay đổi, sinh vật không chỉ đứng ai am chờ diệt vong. Chúng phản ứng, chúng điều chỉnh, chúng di cư, thích nghi, biến đổi hoặc nhường chỗ cho những loài mới. Có 3 chiến lược chính mà sinh vật áp dụng khi đối mặt với sự thay đổi môi trường: thích nghi, di chuyển và tuyệt chủng. Chiến lược đầu tiên, như chúng ta đã tìm hiểu, là thích nghi. Khi nhiệt độ tăng dần, một số loài cây sẽ bắt đầu đâm chồi sớm hơn, ra hoa sớm hơn, rút ngắn vòng đời để thích ứng với chu kỳ nắng nóng kéo dài. Một số loài cá điều chỉnh thời gian sinh sản để trùng với thời điểm nước ấm. Các quần thể động vật nhỏ, sống nhanh, đẻ nhiều như côn trùng có thể thích nghi nhanh hơn bằng cách chọn lọc thế hệ sau chỉ trong vài tuần. Nhưng không phải loài nào cũng đủ nhanh, đủ linh hoạt để thích nghi kịp. Khi điều kiện sống trở nên quá khắc nghiệt, quá nóng, quá lạnh, quá khô, quá độc hại, thì chiến lược thứ hai xuất hiện: di cư. Di cư không phải là hành vi mới mẻ, đó là một phần của tự nhiên. Chim di cư tránh rét, cá hồi ngược dòng tìm nơi sinh sản, linh dương đi hàng trăm km tìm đồng cỏ mới. Và ngày nay, nhiều loài đang di cư vì môi trường gốc của chúng không còn phù hợp. Đã có những ghi nhận rằng cây cối đang dần mọc lên những độ cao lớn hơn, nơi mát hơn. Cá đang bơi xa hơn về hai cực, tránh vùng nước đang nóng lên. Một số loài chim bắt đầu thay đổi tuyến đường di cư hoặc rút ngắn thời gian lưu trú ở từng khu vực. Còn con người, chúng ta đang chứng kiến những làn sóng di cư sinh thái mà trước đây hiếm khi để ý. Nhưng có một sự thật phũ phàng là không phải sinh vật nào cũng di cư được. Những loài có vùng sống bị cô lập, như loài chỉ sống trên một hòn đảo, một dãy núi hoặc trong một hồ nước biệt lập, không có nơi nào khác để đi. Những loài có tốc độ sinh sản chậm, không thể di chuyển nhanh, không có khả năng bay hay bơi xa, cũng khó mà tìm được vùng sống mới. Và như thế, chiến lược thứ ba, tuyệt chủng, trở thành điều không thể tránh khỏi. Tuyệt chủng không phải là điều hiếm gặp trong tự nhiên. Nó đã từng xảy ra và sẽ tiếp tục xảy ra. Nhưng điều đáng lo ngại là tốc độ tuyệt chủng ngày nay nhanh hơn hàng trăm lần so với tự nhiên. Và nguyên nhân chính không phải là núi lửa, thiên thạch hay băng hà, mà là con người. Khi con người chặt phá rừng, lấn biển, xây đập, đốt nhiên liệu hóa thạch, thải khí nhà kính, chúng ta đang làm môi trường thay đổi quá nhanh, quá đột ngột. Rừng mưa biến thành nông trại, sông suối khô cạn vì bị chặn dòng, không khí ô nhiễm, đại dương nhiễm nhựa, đất đai nhiễm hóa chất, nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng lên, mùa khô kéo dài, băng hai cực tan chảy. Với tốc độ thay đổi này, nhiều loài không còn kịp thích nghi, không thể di cư và chỉ còn một kết cục, biến mất. Những loài đầu tiên biến mất thường là những loài có biên độ sinh thái hẹp, chỉ sống được trong điều kiện đặc biệt. Nhưng nếu không kịp hành động, thì những loài phổ biến hơn, kể cả những loài chúng ta dựa vào như ong, cá, thực vật lương thực, cũng có thể gặp nguy hiểm. Tuy vậy, giữa bức tranh u ám ấy, vẫn còn những tia hy vọng. Khoa học đang cố gắng hỗ trợ sinh vật bằng cách phục hồi sinh cảnh, bảo vệ các khu vực đa dạng sinh học, tạo hành lang sinh thái để giúp động vật di chuyển an toàn và giảm thiểu ô nhiễm môi trường. Con người cũng đang học cách thích nghi, bằng công nghệ, bằng giáo dục, bằng thay đổi hành vi tiêu dùng và sản xuất. Nhưng điều quan trọng hơn cả là chúng ta phải giảm tốc độ thay đổi của môi trường. Không một loài nào, kể cả chúng ta, có thể tồn tại nếu môi trường sống bị phá vỡ hoàn toàn. Trong tự nhiên, thay đổi là điều tất yếu. Nhưng sự tồn tại không dành cho kẻ mạnh nhất, mà dành cho kẻ biết thích nghi nhanh nhất. Sự sống sẽ còn tiếp tục. Nhưng dưới hình dạng nào, với ai là nhân vật chính, thì vẫn còn là một câu hỏi chưa có lời giải. Câu trả lời, có lẽ, phụ thuộc vào cách mà chúng ta hành động hôm nay. Trải qua hàng tỷ năm hình thành, trái đất đã xây dựng nên một mạng lưới sống tinh vi và chặt chẽ đến mức kỳ diệu. Từng ngọn cỏ, giọt nước, đám mây, làn gió, từng con côn trùng nhỏ bé hay cây đại thụ cổ xưa, tất cả đều có vai trò trong hệ thống vận hành khổng lồ mang tên hệ sinh thái. Đó là nơi mà môi trường và sinh vật tương tác.
điều phối lẫn nhau qua vô số mối liên hệ, tạo thành một sự cân bằng hài hòa, ổn định và bền vững. Nhưng cân bằng đó, dù kỳ vĩ đến đâu, vẫn luôn mong manh, bởi chỉ cần một mắt xích bị phá vỡ, những chuỗi domino sẽ đổ sập. Nếu rừng mất đi, mưa sẽ không còn rơi đúng mùa. Nếu ong biến mất, cây trồng sẽ không được thụ phấn. Nếu đại dương bị đầu độc, sự sống từ tầng đáy đến tầng mặt sẽ dần suy kiệt. Và nếu môi trường tiếp tục bị hủy hoại, sinh vật không chỉ mất nơi sống, mà cả con người cũng sẽ mất chỗ đứng trên hành tinh mà chính mình từng thống trị. Bảo vệ môi trường sinh thái không còn là khẩu hiệu, đó là yêu cầu cấp thiết, là trách nhiệm toàn cầu. Bởi chúng ta không chỉ đang đối mặt với ô nhiễm không khí, rác thải nhựa, mất rừng, mà còn đối diện với mất cân bằng sinh thái, một cuộc khủng hoảng thầm lặng nhưng dai dẳng. Hãy nhìn lại những gì đã xảy ra. Trong vòng một thế kỷ, con người đã chặt hơn một nửa diện tích rừng nguyên sinh trên trái đất. Hàng nghìn loài đã tuyệt chủng, nhiều loài biến mất trước cả khi ta kịp phát hiện chúng. Mỗi năm, hàng triệu tấn rác thải nhựa đổ xuống đại dương. Bầu khí quyển ngày một nóng lên, lượng khí nhà kính tăng vượt ngưỡng. Những dòng sông từng là mạch sống của bao nền văn minh giờ đây cạn khô hoặc ô nhiễm nặng nề. Những thay đổi ấy không còn là chuyện xa xôi, chúng đang hiện diện xung quanh ta. Mùa đông đến muộn, mùa hè kéo dài, bão lũ dày hơn, nhiệt độ kỷ lục bị phá vỡ năm này qua năm khác, hạn hán, cháy rừng, mất mùa, sạt lở. Đó không chỉ là tin tức thời sự, mà là hồi chuông cảnh báo sinh thái cho toàn nhân loại. Điều may mắn là chúng ta vẫn còn thời gian để hành động, và mỗi hành động, dù nhỏ, cũng mang lại giá trị nếu nó nằm trong một tư duy sinh thái đúng đắn. Bảo vệ môi trường không phải là chuyện xa tầm tay. Đó có thể bắt đầu từ việc hiểu đúng vai trò của từng nhân tố sinh thái. Hiểu rằng ánh sáng không chỉ nuôi cây, mà còn định hình hệ sinh thái. Hiểu rằng nhiệt độ không chỉ ảnh hưởng đến cảm giác, mà quyết định cả sự phân bố của các loài. Hiểu rằng rừng không chỉ là nơi trú ẩn, mà còn là nhà máy lọc khí, điều hòa nước và kho chứa carbon khổng lồ. Khi hiểu được mối liên hệ đó, ta mới thấy rằng bảo vệ môi trường là bảo vệ chính mình. Thay vì khai thác tài nguyên đến cạn kiệt, ta có thể học từ tự nhiên, cách mà rừng tái sinh, cách mà sinh vật cộng sinh, cách mà vòng tuần hoàn vận hành không sinh rác thải. Thay vì phá vỡ hệ sinh thái để xây dựng, hãy học cách xây dựng trong tôn trọng hệ sinh thái. Thay vì chờ đợi giải pháp từ ai đó, mỗi cá nhân có thể bắt đầu từ chính mình bằng cách giảm thiểu rác thải, tiết kiệm năng lượng, bảo vệ cây xanh, sử dụng sản phẩm thân thiện với môi trường. Quan trọng hơn cả, chính giáo dục và ý thức mới là gốc rễ của thay đổi bền vững. Khi một đứa trẻ hiểu được tầm quan trọng của giun đất trong đất trồng, của giọt nước trong vòng đời cây lúa, hay của con ong trong bữa ăn hàng ngày, thì đứa trẻ ấy sẽ lớn lên với một cái nhìn khác về thế giới. Một cái nhìn không xem con người là trung tâm của tự nhiên, mà là một phần của tự nhiên, cùng tồn tại, cùng chia sẻ, cùng trách nhiệm. Các nhà khoa học, kỹ sư, giáo viên, nông dân, doanh nhân, nghệ sĩ, mỗi người trong xã hội đều có vai trò riêng trong việc xây dựng một thế giới bền vững hơn. Nhưng trước hết, chúng ta cần cùng chia sẻ một niềm tin rằng thiên nhiên không phải là thứ để chinh phục, mà là điều cần gìn giữ. Không ai có thể làm điều đó một mình. Nhưng nếu đủ nhiều người cùng bước, từng bước nhỏ, thì thế giới có thể chuyển hướng. Và khi thiên nhiên được chữa lành, thì sự sống sẽ hồi phục. Rừng sẽ xanh trở lại, sông sẽ chảy trở lại, những loài bị đe dọa sẽ có cơ hội tồn tại, và thế hệ mai sau sẽ không còn phải sống trong hoang tàn. Thông điệp xanh không phải là lời kêu gọi hời hợt, đó là tiếng nói cuối cùng của sự sống, gửi đến chúng ta vào đúng thời điểm quyết định. Chúng ta có thể lắng nghe, hành động, hoặc quay lưng và chấp nhận hậu quả. Lựa chọn nằm ở chính chúng ta. Trái đất này, hệ sinh thái này, không chỉ là của hôm nay, mà còn là của tương lai. Bảo vệ nó hôm nay chính là bảo vệ sự sống cho chính mình và cho những người chưa được sinh ra. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình kỳ lạ, từ sự hình thành của môi trường sống đầu tiên, đến những ranh giới sinh thái mong manh, từ cách sinh vật thích nghi để tồn tại, đến sự đối mặt với thay đổi và nguy cơ diệt vong. Và sau tất cả, điều đọng lại không chỉ là kiến thức sinh học, mà là một cái nhìn mới về thế giới quanh ta. Thế giới của sự sống, thế giới của sự cân bằng, thế giới của những kết nối tưởng chừng vô hình nhưng đầy sức mạnh. Trái đất, hành tinh này, không chỉ là một cục đá bay trong không gian, nó là một hệ sinh thái khổng lồ. Một nơi mà rừng thở, nước chảy, gió hát, mây trôi. Một nơi mà từng hạt đất, từng giọt nước, từng sinh vật, dù nhỏ bé đến đâu, cũng góp phần vào bản giao hưởng của sự sống. Từ môi trường rừng rậm đến đáy biển sâu, từ lớp đất nâu cho đến bầu không khí trong lành, mọi sinh vật đều sống trong những điều kiện riêng biệt. Mỗi loài có môi trường sống của nó, có giới hạn sinh thái của nó, có cách thích nghi độc đáo để đối phó với thử thách của tự nhiên. Không có loài nào mạnh nhất, cũng không có loài nào yếu nhất, chỉ có loài phù hợp nhất với nơi mà nó đang sống. Tất cả những điều đó hình thành nên một quy luật bất biến của tự nhiên. Sự sống là kết quả của tương tác, chứ không phải của sự cô lập. Không một loài nào sống tách biệt khỏi phần còn lại. Cây cần đất, đất cần vi khuẩn cần rác hữu cơ, rác đến từ động vật cần cây, và vòng tuần hoàn cứ thế tiếp nối. Con người cũng nằm trong vòng tròn ấy, dù ta đã cố vươn ra ngoài bằng trí tuệ và công nghệ. Vấn đề là,
Chính vì trí tuệ ấy, con người đang làm điều mà chưa có loài nào từng làm, thay đổi cả hệ sinh thái của hành tinh này chỉ trong vài thế hệ. Chúng ta đã chạm vào ranh giới của những gì sinh vật khác có thể chịu đựng và cũng đang thử thách chính giới hạn sinh thái của chính mình. Không khí mà chúng ta thở đang dần nhiễm độc, đất mà chúng ta gieo trồng đang bạc màu, nước mà chúng ta uống đang cạn kiệt hoặc ô nhiễm. Những khu rừng từng vươn cao ngút ngàn đang lùi dần về những góc cuối cùng. Và những loài sống cùng chúng ta, loài chim, loài thú, loài cây đang biến mất từng ngày trong lặng lẽ. Nhưng dù u ám đến đâu, thiên nhiên vẫn luôn để lại cánh cửa. Sự sống vẫn tồn tại, cây vẫn mọc trên đất đá, cá vẫn bơi giữa rác thải, chim vẫn bay trên bầu trời đầy khói bụi. Vấn đề không phải là sự sống đã thua, mà là chúng ta có còn muốn sống chung với tự nhiên hay không. Bởi vì nếu ta chọn sống cùng, ta sẽ học lại cách lắng nghe tiếng gió, quan sát sự nở của một bông hoa, hiểu được vai trò của một loài kiến nhỏ bé trong chuỗi thức ăn và tôn trọng từng dòng sông, từng cánh rừng như những thực thể sống chứ không phải là tài nguyên để tiêu dùng. Chúng ta có thể chọn phát triển nhưng vẫn giữ rừng. Chúng ta có thể sản xuất mà không làm chết sông. Chúng ta có thể xây dựng mà không phá nát đất đai. Và hơn hết, chúng ta có thể giáo dục thế hệ sau không chỉ bằng kiến thức mà bằng tình yêu đối với môi trường sống. Câu chuyện về môi trường và các nhân tố sinh thái không kết thúc ở đây. Nó vẫn đang tiếp tục, mỗi ngày, trong tiếng rì rào của lá, trong sự thay đổi của thời tiết, trong mỗi hơi thở mà bạn đang hít vào. Chúng ta không cần chờ một phép màu để thay đổi. Chúng ta chính là phép màu ấy, nếu biết yêu lại thế giới này bằng đôi mắt của sự hiểu biết và trách nhiệm. Và rồi một ngày, nếu con người biết đi chậm lại, biết giữ lại nhiều hơn là lấy đi, biết phục hồi hơn là phá hủy, thì hành tinh này sẽ lại hồi sinh, cánh rừng sẽ xanh trở lại, đại dương sẽ sạch trong trở lại, các loài sẽ trở về, và con người sẽ lại là một phần đúng nghĩa của hệ sinh thái, không đứng trên, mà sống cùng, sống với, và sống nhờ. Hành tinh xanh vẫn còn đó, chờ ta chọn bảo vệ. Và sự sống chưa bao giờ thôi khao khát được tiếp tục.